xin biết cha rong học nế về lang này về lang đi trên thì nhà ấp châu mà thầy à sẽ là nó đã khi phải về thôi ông thưa đó không thấu mình có phải về sợ đọc buôn nó phèm nó có mũi về đây thôi này tục này mày hai lại thôi chú tầm á lại sát mau lùi trong mình chọc rồi